Kính thưa quý vị, Tết Thanh Minh là một ngày lễ Tết thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, lòng thành kính đối với tổ tiên của người Việt Nam, mang đậm nét thiêng liêng, phong tục truyền thống in sâu trong mỗi người dân Việt Nam. Vào những ngày này, những người con xa quê đều sắp xếp về tảo mộ tổ tiên mình. Vậy Tết Thanh Minh có ý nghĩa nguồn gốc như thế nào? Và năm nay, năm 2022, Tết Thanh Minh nhằm vào ngày nào dương lịch? Hãy cùng Kim Anh tìm hiểu nhé! Ngày lễ Tết Thanh Minh không có ngày cố định, thời gian bắt đầu từ ngày 4, ngày 5 tháng 4, sau khi kết thúc tiết Xuân Phân, và kết thúc vào khoảng ngày 20, 21 tháng 4 dương lịch, khi bắt đầu tiết Cốc Vũ. Vào ngày lễ này, con cháu cùng nhau kéo về thăm mộ của tổ tiên, cùng nhau dọn dẹp, quét rửa mộ phần và bài mâm cúng cho tổ tiên, mong tổ tiên phù hộ cho con cháu luôn khỏe mạnh, bình an. Năm 2022, Tết Thanh Minh rơi vào ngày thứ ba, ngày 5 tháng 4 năm 2022, nhằm ngày 5 tháng 3 âm lịch. Như vậy thì nguồn gốc ý nghĩa của ngày Tết Thanh Minh như thế nào? Chúng ta cùng tìm hiểu về nguồn gốc của Tết Thanh Minh. Tết Thanh Minh hay còn gọi là tiết Thanh Minh bắt nguồn từ Trung Quốc, diễn ra vào thời điểm Xuân Thu hàng năm. Truyền thuyết kể lại rằng, ngày xưa lúc vua Tấn Văn Công gặp loạn lạc và phải bỏ nước lưu vong khắp nơi. Trong thời gian lưu vong này, ông được vị hiền sĩ Giới Tử Khôi hộ tống và hiến kế để trốn nạn. Vượt qua bao nhiêu khó khăn trên đường, vị hiền sĩ đều dốc lòng bảo vệ vua, đến cả cắt phần thịt ở chân mình để cứu vua khỏi chết đói. Mặc dù mang lòng cảm kích nhớ ơn người hiền sĩ này, nhưng khi đã giành lại được đất nước, ông lại quên mất người đã giúp mình năm xưa. Thay vì truy cứu nhà vua, Giới Tử Khôi cùng mẹ rút về trên núi Điềm Sơn ở ẩn và mặc kệ đồ vật ban thưởng của nhà vua. Trong lúc tức giận, nhà vua đã vô tình đốt cháy cả rừng, khiến hai mẹ con Giới Tử Khôn chết cháy. Khi biết người mình mang ơn đã mất, vua vô cùng đau buồn và ban lệnh cả nước chỉ ăn đồ nguội, nay còn gọi là Tết Hàng Thực, trong 3 ngày để tưởng nhớ công lao của Giới Tử Khôn. Từ đó ngày 3 tháng 3 âm lịch hàng năm được vua lấy làm ngày Tết Thanh Minh để tưởng nhớ sự hy sinh của người đã khuất. Ngoài tục Hàng Thực, vào những ngày đầu năm tháng 3 còn có hội Đạp Thanh hay còn gọi là hội Dẫm Cỏ. Đây là lễ hội có nguồn gốc từ Trung Quốc. Trong dịp này, nam nữ sắm sửa cho mình quần áo đẹp để cùng đi chơi xuân. Hiện nay ở Việt Nam không còn lưu truyền lễ hội này nữa, nhưng chúng ta vẫn có thể biết được lễ hội này qua đoạn thơ trong truyện Kiều của Nguyễn Du. Thanh Minh trong tiết tháng 3, lễ là tảo mộ, hội là đạp thanh. Gần xa nô nức yến anh, chị em sắm sửa bộ hành chơi xuân. Dập dìu tài tử gia nhân, ngựa xe như nước, áo quần như nêm. Ý nghĩa của Tết Thanh Minh. Đối với người Việt Nam, Tết Thanh Minh là dịp để con cháu hướng về cội nguồn tổ tiên. Dù đi xa làm ăn thì vào ngày này gia đình cùng tụ họp đi tảo mộ, sau đó về nhà quây quần bên mâm cơm gia đình. Những ngôi mộ sạch sẽ tươm tất sẽ thay con cháu thể hiện lòng thành kính của mình đối với tổ tiên. Trong dịp Tết Thanh Minh, các khu nghĩa trang thường trở nên đông đúc, tấp nập, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, nét đẹp văn hóa của người Việt Nam. Dạy con cháu nên biết yêu thương, hiếu thảo, trân trọng ba mẹ khi còn sống, chứ không phải chờ đến khi họ mất mới tỏ lòng thành kính của mình. Như vậy, người Việt Nam thường làm gì trong dịp Tết Thanh Minh? Là Tết Thanh Minh đi tảo mộ. Đối với người Việt Nam, ngày Tết Thanh Minh là ngày để con cháu tưởng nhớ về tổ tiên nguồn cội. Vào ngày mùng 3 tháng 3 âm lịch, con cháu sẽ chuẩn bị lễ vật và thắp hương trước mộ của người đã khuất. Sau đó sẽ tiến hành dọn dẹp mộ phần, mong tổ tiên phù hộ cho con cháu khỏe mạnh, bình an. Sau khi tảo mộ, các thành viên cùng nhau về nhà lập mâm cơm dâng lên bàn thờ gia tiên và cùng nhau ăn uống sum vầy, trò chuyện bên nhau, gắn kết tình nghĩa quyết thống trong gia đình mình. Thanh Minh cúng gì? Trong ngày này, ngoài việc tảo mộ thì tục cúng hay chuẩn bị mâm cúng cũng là một phần quan trọng được nhiều người coi trọng. Mọi người trong gia đình sẽ đi chợ mua đồ để chuẩn bị mâm cúng.
Tùy theo phong tục và địa phương, mâm cúng chuẩn bị sẽ khác nhau, nhưng chủ yếu vẫn là một mâm cơm bình thường để mời cơm ông bà tổ tiên cùng nhau ăn uống sum vầy, chứ không khoa trương hay mở yến tiệc linh đình. Sắm lễ Tết Thanh Minh. Sắm lễ thường gồm thịt, gà, rượu, giò chả, mâm cơm cúng, đầy đủ gồm xôi, gà, canh măng, miếng xào, hương, hoa, đèn, trầu cao, tiền vàng, hoa quả. Ở ngoài mộ, khi làm lễ tảo mộ ở ngay ngoài phần mộ gia chủ tiến hành sắp xếp đồ cúng, lưu ý hoa quả, tiền vàng được đặt chung. Nhưng lễ mặn thì đặt riêng, sau đó thắp nhang đèn, chỉ nên cắm 1 hoặc 3 nén, kiêng kỵ cắm 2 nén và vái 3 lần để tỏ lòng thành với quan thổ công thổ địa, rồi mới mời gia tiên trở về và bắt đầu đọc bài khấn vái cho tiết thanh minh. Đợi hương tàn, mọi người tiến hành ra khu lăng mộ của gia đình thắp hương và xin phép ông bà cho mình được dọn dẹp. Lễ cúng hoàn tất, mọi người dọn dẹp sửa sang. Khi tuần hương được 2/3, lúc này mọi người có thể tạ lễ, hóa vàng, xin lộc và ra về. Ở tại gia, cúng lễ tiết thanh minh tại nhà cần lưu ý những điều sau: dọn dẹp nhà cửa sạch sẽ, đặc biệt là bàn thờ gia tiên. Chuẩn bị mâm cỗ sẵn ở nhà để tiến hành cúng sau khi đã thanh minh tại mộ. Thắp hương khấn vái tương tự như các tục cúng khác. Cần thành tâm và giữ thái độ trang trọng khi làm lễ để thể hiện lòng thành kính đối với ông bà, tổ tiên. Lưu ý để tránh xui xẻo trong Tết Thanh Minh. Khi đi tảo mộ vào ngày Tết Thanh Minh, có những điều lưu ý quý vị cần phải biết để tránh xui xẻo như: khi đi ngang mộ phần người khác, không nên giẫm đạp cũng như đá đồ cúng của người khác. Điều này sẽ mang đến vận xui cho quý vị, nhất là trẻ nhỏ, thanh niên cần lưu ý. Đối với phụ nữ đang trong kỳ hành kinh, phụ nữ có thai hay người bị phong hàn thấp khớp thì không nên đi tảo mộ vì khí lạnh, năng lượng xấu ở đây. Bởi vì tảo mộ là khoảng thời gian gia đình tụ tập lại với nhau nên thường chụp ảnh kỷ niệm. Tuy nhiên, điều này không được khuyến khích tại khu vực nghĩa trang nên hạn chế chụp ảnh tại đây. Khi dọn dẹp mộ phần nên dọn dẹp sạch sẽ trước sau, cũng như kiểm tra tình trạng mộ để tránh chuột trắng rết bò vào bên trong. Không nên bàn tán chỉ trỏ vào mộ người khác để tránh mang xui xẻo đến cho mình. Đây cũng là việc bày tỏ sự tôn trọng đối với người đã mất. Và tiếp sau đây, Kim Anh xin giới thiệu 2 bài văn khấn. Thứ nhất là văn khấn tiết thanh minh ở ngoài mộ, và thứ hai là văn khấn tiết thanh minh tại gia. Văn khấn tiết thanh minh ngoài mộ như sau: sắm lễ tảo mộ tiết thanh minh thường bao gồm hương đèn, trầu cao, tiền vàng, rượu thịt như chân giò, gà luộc hoặc một khoanh giò nạc, hoa quả. Sau đó chúng ta đọc văn khấn: Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật. Con lại 9 phương trời, 10 phương chư Phật 10 phương. Con lại hoàng thiên hậu thổ, chư vị tôn thần. Con kính lại các ngài thần linh bản xứ cai quản trong khu vực này. Hôm nay là ngày, tháng, năm. Đọc ngày tháng âm lịch. Tín chủ chúng con là tên của bạn, ngụ tại số nhà, xã phường, quận, huyện, tỉnh, thành phố, địa chỉ nhà của bạn. Nhằm tiết thanh minh, tín chủ con thành tâm, thành kính, sắm sửa lễ lạc, có lá trầu quả cao, trà quả, hương hoa, thắp nén tâm hương, kính dâng trước án, kính mời chư vị tôn thần, lai lâm chiếu giám. Gia đình chúng con có ngôi mộ của cụ tứ đại, tam đại, ông bà, cha mẹ, tán tại xứ này, nay muốn sửa sang xây đắp. Vì vậy chúng con xin kính cáo các đấng thần linh, thổ thần, long mạch, tiền chu tước, hậu huyền vũ, tả thanh long, hữu bạch hổ và chư vị tôn thần cai quản trong khu vực này. Chúng con kính mời các vị chư thần về đây chứng giám lòng thành, thụ hưởng lễ vật, độ cho vong linh được an nhàn yên ổn, siêu thoát. Cúi xin các vị phù hộ độ trì cho tín chủ chúng con toàn gia mạnh khỏe. 3 tháng mùa hè, 9 tháng mùa đông đều được mạnh khỏe, tươi tốt. Chứng minh chứng giám lòng thành gia đình chúng con. Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật. Cúi lại 3 lần. Sau khi khấn xong, đợi hết 2/3 tuần hương, lúc này mọi người tiến hành đi tạ lễ.
hóa vàng, sinh lộc và trở về nhà làm lễ gia thần và gia tiên ở nhà. Và sau đây là dân khấn tiết thanh minh tại gia. Tùy theo mỗi gia đình, có thể làm mâm cơm cúng với đầy đủ xôi, gà luộc hoặc giò, canh măng, miếng, thêm đĩa xào, hoặc chỉ thắp hương bình thường với hoa quả tươi, trà tàu, thuốc lá để thông báo với gia tiên tiền tổ, ông bà, người đã khuất về ngày thanh minh. Gia chủ sửa sang quần áo nghiêm túc, đứng trước hương án, thắp hương, đốt đèn, sau đó khấn: Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô A Di Đà Phật. Con lại 9 phương trời, 10 phương chư Phật 10 phương. Con lại gia tiên tiền tổ, họ hàng nội ngoại hai bên gia tộc họ. Con lại bà tổ cô ông Mãnh, ông bà, cô bé đỏ, cậu bé đỏ tại gia. Hôm nay là ngày, tháng, năm. Nay con giữ việc phụng thờ tên là. Tuổi, sinh tại xã, huyện, tỉnh. Cùng toàn gia trước bàn thờ gia tiên cúi đầu bái lễ. Kính mời thổ công, táo quân, đồng lai, cách cảm. Kính dâng lễ bạc, trầu rượu, trà nước, vàng hương, hoa quả cùng phẩm vật lòng thành nhân dịp Tết Thanh Minh. Kính mời hương hồn nội ngoại tổ tiên, kỵ, cụ, ông, bà, cha mẹ, cô dì chú bác, anh em, chứng giám và hưởng lễ. Con thành tâm kính cúi xin gia tiên tiền tổ, bà tổ, cô ông Mãnh, ông bà, phù hộ độ trì, đề tâm xếp nếp, vuốt gia che chở cho đại gia đình con bình an, thịnh vượng. 3 tháng mùa hè, 9 tháng mùa đông đều mát mẻ, tốt tươi, đều lành mang lại, đều giữ mang đi, cho công việc của gia đình con đều thuận buồm xuôi gió, gặp nhiều may mắn. Chúng con kính dâng lễ bạc tâm thành, cúi xin gia tiên chứng minh chứng giám cho lòng thành của toàn thể giao quyến. Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô A Di Đà Phật. Kính thưa quý vị, hy vọng bài chia sẻ vừa rồi sẽ giúp cho quý vị hiểu biết thêm nhiều hơn về nguồn gốc cũng như ý nghĩa của ngày Tết Thanh Minh để cùng gia đình đi tảo mộ tưởng nhớ tổ tiên của mình. Và bây giờ, Kim Anh xin kính chào và hẹn gặp lại.